Hello, xin chào các bạn. Chào mừng đến với video đầu tiên trong series How to be Pro Tekla API in 30 Days. Hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo một ứng dụng dạng cửa sổ Windows, giống như ở phần mở đầu của video. Ứng dụng này có chức năng kết nối với model Tekla đang mở hiện tại và kiểm tra xem việc kết nối có thành công hay không. Bởi vì chỉ khi kết nối thành công, chúng ta mới có thể truy cập và tương tác với model Tekla hiện tại. Trong video ngày hôm nay, bạn sẽ học được 3 nội dung chính. Thứ nhất, cách tạo một project cơ bản trong Visual Studio. Thứ hai, cách thêm thư viện Tekla vào project của mình. Và cuối cùng, đó là tạo một application form để kết nối với mô hình Tekla. Đó chính là cửa sổ ứng dụng nhỏ xuất hiện ở đầu video. Ok, bắt đầu bài học nào. Trước tiên, rõ ràng muốn ra trận thì phải có kiếm. Đầu tiên, bạn phải chuẩn bị cài đặt 2 phần mềm quan trọng sau đây. Phần mềm thứ nhất đó là phần mềm Visual Studio, là một phần mềm lập trình miễn phí. Bạn có thể dễ dàng tải về từ trang chủ hoặc hỏi ngay ChatGPT nếu chưa biết cài nhé. Thứ hai, chắc chắn bạn đã có rồi, đó chính là Tekla Structure. Phiên bản nào cũng được, cứ sử dụng phiên bản mà bạn quen thuộc nhất. Tiếp theo, để tạo một project, bạn hãy vui lòng mở Visual Studio lên, nhìn vào góc phải, chọn vào Create a new project. Ở mục tìm kiếm phía trên, bạn nhập vào chữ Forms, Enter, sau đó tìm vào dòng Windows Forms Apps.NET Framework và chọn Next. Tiếp theo là đặt tên cho project. Thì đây là project đầu tiên của chúng ta, cho nên mình sẽ đặt tên nó là Project 1. Mục đích của video ngày hôm nay đó sẽ tạo một ứng dụng để kết nối với model Tekla, do đó mình sẽ đặt tên nó là Connect Model. Create. Chúng ta đợi một xíu. Ok, đây là giao diện Forms hiện ra. Đây là nơi bạn sẽ rất quen thuộc và thường xuyên sử dụng nó để thiết kế và lập trình các ứng dụng để tương tác với Tekla nhé. Chúng ta vừa hoàn thành bước thứ nhất, đó là tạo một project trong Visual Studio. Bây giờ sẽ đến bước thứ hai, đó là thêm thư viện Tekla vào Visual Studio nhé. Trước khi kết nối với Tekla, bạn cần phải thêm thư viện của Tekla vào dự án của mình. Vậy thì, thư viện Tekla là gì? Bạn có thể hiểu đơn giản rằng, để Visual Studio nói chuyện được với Tekla, thì nó cần một thư viện, một bộ từ điển. Đó chính là các thư viện chứa sẵn hàm, phương thức và các biến mà Tekla cung cấp sẵn cho lập trình viên. Từ đó, Visual Studio có thể sử dụng nó và có thể tương tác được với phần mềm Tekla một cách dễ dàng hơn. Hiện tại đang có 2 cách để có thể thêm thư viện vào, và trong video này mình sẽ hướng dẫn cách đầu tiên nhé. Đầu tiên, các bạn tìm vào dòng Reference, bấm chuột phải, bấm Add Reference, sau đó chọn mục Browse và tìm tới đường dẫn thư mục Tekla. Vào Odyssey, chọn Program File, tìm Tekla Structures, chọn phiên bản mà bạn đang sử dụng. Ở thư mục biên, bạn vui lòng nhập vào tekla.structure.model.dll, Enter. Chọn vào File và bấm Add. Bấm OK. Đơn giản vậy thôi, bạn đã thêm reference của Tekla vào trong Visual Studio. Ở đây là phiên bản 2022. Vui lòng nhớ số phiên bản này bởi vì bạn sẽ tiếp tục tới cách thứ hai. Đó là bấm chuột phải vào Reference, chọn Manage Nugget. Đây là cách áp dụng khi bạn biết phiên bản Tekla hiện tại của bạn là bao nhiêu. Sau đó chọn Browse và nhập vào tekla.structure, Enter. Tìm tới dòng có model, chọn phiên bản Tekla hiện tại của bạn. Lưu ý, nếu bạn chọn nhầm phiên bản thì Visual Studio sẽ không chạy được, tại vì phiên bản không tương thích. Do đó, để cho chắc chắn, các bạn nên add trực tiếp reference file.dll từ thư mục Tekla trong máy của bạn vào trong Visual Studio thì chắc chắn sẽ không bị lỗi. Ok, ở đây mình đã cài đặt rồi cho nên mình sẽ không bấm install mà sẽ bỏ qua bước này nhé. Tiếp theo, đã thêm thư viện rồi, nhưng mà tới giờ này chúng ta vẫn chưa thấy những dòng code đủ màu sắc đâu rồi. Kỳ lạ nha. Không sao, mình sẽ giúp bạn tìm ra những dòng code đó. Các bạn đưa vào khoảng trống của Forms này, sau đó bấm chuột phải, chọn View Code.
Hoặc các bạn cũng có một cách khác, mình sẽ tạm thời tắt nó đi nhé. Đó là tìm vào dòng ghi là form1.cs, sau đó cũng bấm chuột phải và tìm tới dòng view code. Đó là hai cách hiện tại để truy cập vào code để chúng ta có thể sử dụng. Truy cập vào code xong rồi, đã add reference rồi. Nhưng hiện tại bên trong của form này nó vẫn chưa hiểu được là bạn cần phải sử dụng các thư viện gì. Các bạn có thể nhìn thấy nó có rất nhiều thư viện như là using system, using test, vân vân, nhưng vẫn chưa thấy thư viện của Tesla Structural Model đâu cả. Do đó chúng ta cần phải thêm một bước, đó chính là một câu lệnh để có thể giúp cho Visual Studio hiểu được rằng chúng ta đang muốn sử dụng thư viện của Tesla Model. Ở đây chúng ta sẽ nhập theo cú pháp như sau: using Tesla.structural.model. Đừng quên cho chấm phẩy nhé, nó quan trọng lắm. Ok, chúng ta đã thêm xong. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn bạn tạo một Forms ứng dụng Windows để có thể tương tác được với phần mềm Tesla thông qua một nút bấm. Bạn cứ tưởng tượng đơn giản nó giống như các nút bấm OK, Cancel, Yes, No trong các hộp thoại trong Windows bạn thường xuyên gặp. Thì chúng ta cũng sẽ tạo một nút bấm tương tự như vậy bằng cách bấm vào Form, sau đó chọn Toolbox, chọn Button, sau đó bấm vào khoảng trắng ở trong Form. Bạn vừa tạo xong một button rồi đó. Tiếp theo, bạn double click vào button này. Ok, một dòng lệnh vừa hiện ra. Mình sẽ giải thích một chút về dòng lệnh này nhé. Dòng lệnh này có ý nghĩa là mỗi lần khi bạn click vào button có tên là button 1 thì những dòng lệnh code bên trong hai dấu ngoặc này nó sẽ được thực hiện. Ví dụ như là mình muốn chạy một đoạn code nào đó hay hiện ra một dòng chữ nào đó thì mình sẽ viết những dòng code vào trong này. Sau đó mình bấm nút button 1 thì những câu lệnh, những con chữ đó sẽ hiện ra. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào vấn đề chính. Thì đầu tiên, mình sẽ giải thích một chút về tạo biến của model. Có thể nói dễ hiểu là model Tesla đang hiện hữu trước mặt các bạn đây. Nhưng làm sao để chúng ta có thể nói cho Visual Studio biết đây là model tên gì hay đây là model như thế nào? Thì lúc này chúng ta sẽ dùng biến. Biến tức là chúng ta sẽ gán cho cái vật thể này một cái tên để sau đó chúng ta có thể sử dụng cái tên đó truy cập các dữ liệu hay là đơn giản là tái sử dụng lại cái vật thể đó. Bây giờ chúng ta đang muốn tạo một vật thể và đặt tên nó là MyModel. Cú pháp ở đây là var MyModel. Để làm sao Visual Studio có thể hiểu được cái tên MyModel này nó đại diện cho model Tesla đang mở của chúng ta thì chúng ta phải dùng cú pháp tiếp theo bằng new model mở đóng ngoặc chấm phẩy. Ok, bây giờ chúng ta đã có được biến tên là MyModel và nó đại diện cho model Tesla đang mở chúng ta. Tiếp theo chúng ta cần phải xác định xem Visual Studio đã liên kết được với model này hay chưa. Ok, chúng ta phải kiểm tra nó bằng cách sử dụng câu lệnh if. Câu lệnh if ở đây có nghĩa là nếu như A bằng B, nếu như hôm nay trời mưa thì tôi vô trong nhà. Còn nếu không, hôm nay trời không mưa thì tôi đi ra ngoài đường. Câu lệnh if trong code cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ kiểm tra xem MyModel này đã kết nối được với phần mềm Tesla hiện tại đang mở hay chưa bằng cách truy cập vào cái gọi là Connection Status, tức là status kết nối, đóng mở ngoặc và gắn với nó giá trị true bằng cách dùng hai dấu bằng. If MyModel.getConnectionStatus bằng true có nghĩa là nếu model này đã kết nối được với Tesla và trả về giá trị là đúng, thì chúng ta sẽ mở ra một hộp thoại hiển thị một dòng chữ có tên là Connection Successful, tức là đã kết nối thành công, bằng cách dùng cú pháp messagebox.show Connection Successful. Còn trong trường hợp nếu MyModel này vẫn chưa kết nối được với Tesla thì sao? Thì chúng ta sẽ thêm một dòng lệnh nữa, else, thì hiện ra một hộp thoại khác ngược lại, đó là messagebox.show Connection failed. Ok, chỉ đơn giản vậy thôi. Bây giờ mình sẽ giải thích lại cho các bạn nắm bắt nhé. Nếu đối tượng MyModel này đã được gán cho một model Tesla hiện tại đang mở, chúng ta sẽ kiểm tra nó bằng câu lệnh if, else nếu thì. MyModel.getConnectionStatus đây gọi là một hàm. Hàm này nó sẽ kiểm tra xem MyModel chúng ta đã kết nối được với Tesla hay chưa. Nếu đã kết nối được rồi thì nó sẽ trả về một kết quả là true. Có được giá trị bằng với giá trị true này thì chúng ta sẽ hiện ra một hộp thoại có một dòng chữ tên là Connection Successful. Còn nếu không, trong trường hợp nếu MyModel.getConnectionStatus này trả về một giá trị false, tức là chưa hề kết nối thì chúng ta sẽ hiện ra một hộp thoại khác hoàn toàn.
Đó là hộp thoại hiển thị dòng chữ Connection Failed. Ok, chỉ đơn giản vậy thôi. Vậy thì bây giờ chúng ta cùng nhau xem thành quả nhé. Chọn vào nút Start. Một cửa sổ Windows Forms hiện ra. Đây là một cửa sổ rất quen thuộc đối với bạn. Bạn có thể kéo dài theo chiều dọc, theo chiều ngang, hạ nó xuống, hoặc là mở rộng nó ra. Bây giờ chúng ta sẽ bấm vào nút Button 1 để xem. Hiện tại mình chưa mở một model tagline nào cả. Do đó, kết quả của chúng ta đó là Connection Failed. Ok, vậy thì bây giờ mình sẽ thử mở một model tagline lên để xem kết quả tiếp theo sẽ là gì nhé. Đây là model tagline mình vừa mới mở. Mình sẽ quay lại Visual Studio, bấm vào nút Start. Bây giờ mình sẽ chọn lại vào nút Button để xem kết quả. Bởi vì model tagline đã được mở, cho nên kết quả trả về đã là kết nối thành công. Connections successful. Tiếp theo, mình sẽ hướng dẫn bạn một số bước nâng cao hơn, như cách truy cập và lấy ra tên của model mà chúng ta vừa kết nối. Hiện tại, bạn có thể thấy model đang mở có tên là Model Test. Vậy câu hỏi đặt ra là liệu model tagline mà chúng ta đang kết nối có thật sự mang tên Model Test hay không? Vậy thì hãy cùng mình kiểm tra nhé. Đầu tiên, mình muốn thêm vào ở phía sau dòng chữ Connection Successful này thêm một dòng nữa để có thể hiển thị được tên của model của chúng ta. Là model name is và cộng với tên của model. Thì bây giờ, trước hết chúng ta cần phải lấy ra được dữ liệu tên của model. Đầu tiên, chúng ta sẽ lấy một biến có tên là info để lấy được info của model. Get info đây sẽ trả về một số thông tin như là tên model, đường dẫn đến model, trạng thái của model đang là share hay là single user, vân vân. Tiếp theo, từ trong biến info này, mình sẽ lấy ra tên của model và gán nó vào một biến tên là model name. Hiện tại, biến model name này đang chứa tên của model đang mở. Bây giờ, chúng ta sẽ tìm cách thêm nó vào trong dòng tag của messagebox.show. Ở trong dòng text, mình sẽ viết thêm một đoạn, đó là model name is. Sau đó, để có thể thêm biến model name, chúng ta dùng dấu cộng tiếp theo tên biến. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng kiểm tra kết quả nhé. Tiếp tục bấm vào Start. Và chọn Button 1. Các bạn có thể thấy kết quả ở đây. Ngoài dòng chữ Connection Successful, đã có thêm một dòng mới nữa là Model Name is cộng với tên của model đang mở hiện tại là Model Test. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong ứng dụng đầu tiên sử dụng Tekla API. Hôm nay bạn đã học được cách thứ nhất, tạo một project cơ bản trong Visual Studio. Thứ hai, đã thêm thành công thư viện Tekla vào project của bản thân. Và thứ ba, tạo một ứng dụng có thể kết nối với mô hình Tekla và có thể truy cập vào tên của model Tekla hiện tại. Ok, nếu video này giúp bạn cảm thấy hứng thú hơn với Tekla API và muốn khám phá sâu hơn nữa, hãy ép buộc tôi ra video nhanh hơn bằng cách like và subscribe để tôi thấy áp lực hơn nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.